Với nhiều người, tuổi thơ là một cuốn phim rực rỡ sắc màu ký ức. Nhưng với anh Nguyễn Quang Quang, người đàn ông 45 tuổi, đứng sau một chuỗi khách sạn và địa điểm giải trí trải dài khắp Việt Nam, tuổi thơ là một bản nhạc buồn với những nút trầm tuổi cực nhất cuộc đời. Những năm đầu thập niên 90, chợ Châu Long, Hà Nội là cả thế giới của cậu bé Quang. Thế giới ấy không phải là sân chơi, mà là một đấu trường sinh tồn. Ký ức của anh về nơi này là một bản hòa ca hỗn tạp, nơi ánh sáng yếu ớt từ những bóng đèn vang vọt hắt lên nền gạch đỏ lúc nào cũng ẩm ướt. Trong không khí đặc quánh mùi cá tanh, mùi thịt sống quyện với mùi cống rãnh, tiếng dao thớt chan chát vang lên không ngớt, hòa cùng tiếng bánh xe thồ kẹo kẹt vội vã. Giữa mớ âm thanh và mùi vị ấy, có một cậu bé gầy gò, đen nhẻm, luôn trong tư thế sẵn sàng. Ê thằng nhóc! Chỉ chờ 3 tiếng lanh lành ấy vang lên từ một quầy hàng nào đó, Quang từ một góc khuất lao đi như một mũi tên. Cậu thoăn thoắt cọ rửa chiếc thớt dính đầy mỡ, lau vội cái bàn nhớp nháp để đổi lấy 1.000, 2.000 đồng bạc lẻ, hoặc đôi khi chỉ là một ổ bánh mì lót dạ cho qua cơn đói. Sinh ra trong một gia đình nghèo khó ở Hà Tây cũ, hình ảnh người cha gồng mình trên chiếc xe thồ, người mẹ tần tào sớm hôm và 2 đứa em thơ nheo nhóc đã khắc sâu vào tâm trí cậu bé. Năm 1992, ở cái tuổi ăn chưa no, lo chưa tới, Quang quyết định nghỉ học. Cậu một mình lên Hà Nội, mang theo hy vọng mong manh tìm được một chốn làm thuê để san sẻ gánh nặng cho gia đình. Điểm dừng chân đầu tiên là chợ đầu mối Long Biên sầm uất. Nhưng thân hình còm cõi và gương mặt non choẹt của cậu bé 12 tuổi chỉ nhận lại những cái xua tay và lắc đầu. Không ai dám thuê một đứa trẻ như vậy. Sau nhiều ngày lang thang đói là, đôi chân trần đã đưa Quang giặt về chợ Châu Long, nép mình giữa lòng phố cổ. Những ngày đầu, cậu bé vạ vật nơi xó chợ, ai cần gì thì xúm vào phụ giúp. Dần dà, cái mặt non nớt ấy cũng quen với các tiểu thương. Người ta bắt đầu thuê cậu cọ bàn bán thịt, làm lông gà, lông vịt. Ngày qua ngày, đôi bàn tay non nớt ấy phải ngâm mình trong thứ nước bẩn thỉu, để rồi lở loét, ăn sâu vào tận xương. Nhiều đêm, cơn đau nhức hành hạ khiến cậu không ngủ được. Quang cắn chặt răng, ghim cả 2 bàn tay vào thau nước phèn đặc, mong cho vết thương se lại, bớt rát buốt. Lao động quần quật cả ngày, đêm đến, cậu chỉ cần một chỗ ngả lưng, bất cứ đâu trong chợ, miễn là không nắng, không mưa. Ở quê cũng khổ như thế, nhưng ít nhất còn có cha, có mẹ. Anh Quang nghẹn ngào nhớ lại. Nỗi cô đơn và tủi cực nơi đất khách còn đáng sợ hơn cả cái đói và những cơn đau thể xác. Gần 3 năm sau, cuộc đời cậu bé có một bước ngoặt nhỏ khi được một tiểu thương thương tình đón về nhà làm giúp việc. Ban ngày làm việc nhà, tối đến Quang lại tranh thủ ra chợ làm thêm cho các quầy hàng khác, chắt chiu từng đồng gửi về quê. Năm Quang 19 tuổi, trong một lần người em trai của chủ nhà đến chơi, anh ấy đột nhiên hỏi: "Em có mơ ước gì không?" Câu hỏi bất ngờ ấy như một chiếc chìa khóa mở ra một ngăn ký ức mà chàng trai đã cất giấu từ lâu. Hình ảnh những người phục vụ trong khách sạn lớn trên con phố gần chợ Châu Long chợt ùa về. Họ trong những bộ đồng phục trắng tinh, tươm tất, lịch thiệp cúi chào khách nước ngoài. Phía sau lưng họ là cánh cửa kính sáng loáng dẫn vào một thế giới sang trọng, phảng phất hương nước hoa thanh lịch. Hình ảnh đó với tôi ngày ấy rất ảo diệu. Nó là một thế giới hoàn toàn khác, một thiên đường đối lập với cái xó chợ lầy lội mà cậu đã chôn chân suốt 7 năm. Chính giấc mơ ảo diệu ấy đã trở thành kim chỉ nam dẫn lối chàng trai đến với Cô-tô, một doanh nghiệp xã hội tiên phong tại Việt Nam, chuyên đào tạo nghề nhà hàng khách sạn cho những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt. Anh Jimmy Phạm, người sáng lập Cô-tô, vẫn nhớ như in buổi phỏng vấn định mệnh năm 2000. Khi Quang kể về cuộc đời mình, về những đêm nhúng tay vào chậu nước phèn, cả căn phòng không ai kìm được nước mắt. Nhưng vượt lên trên tất cả những nỗi đau đó, họ nhìn thấy ở chàng trai một sự trong trẻo, một nghị lực phi thường và một khuôn mặt luôn ánh lên nụ cười rất tươi. Sau buổi phỏng vấn, anh Jimmy hỏi Quang: "Em có biết lý do mình được chọn là gì không?" Và không đợi câu trả lời, anh vỗ vai cậu: "Là vì em hay cười." Tại Cô-tô, Quang chọn học nghề bồi bàn để được sống trong cái cảm giác ảo diệu mà anh hằng ao ước. Kiến thức chuyên ngành với anh dễ như ăn phở, nhưng tiếng Anh lại là một ngọn núi khổng lồ. Không chịu thua số phận, Quang lao vào một cuộc chiến mới
Ban ngày đi học ở Cô Tô, sáng sớm và tối mịt, anh vẫn quay lại chợ làm thêm để có tiền gửi về nhà và đóng học phí lớp tiếng Anh buổi tối. Căn phòng trọ nhỏ bé bỗng la liệt những mẩu giấy ghi từ vựng. Chiếc đài cassette cũ trở thành người bạn thân. Chàng trai cứ lẩm nhẩm hát theo dù chẳng hiểu hết nghĩa. Ngay cả khi đang ngồi nghỉ ở chợ, tay anh vẫn không rời quyển sổ nhỏ. Cuối tháng đầu tiên, Quang được gọi lên văn phòng lĩnh lương. Cầm tờ 500.000 đồng, khoản hỗ trợ từ các nhà bảo trợ dành cho học viên chính thức, đôi vai gầy của chàng trai bắt đầu run lên. Cầm số tiền mà nước mắt tôi tuôn ra không dừng lại được, anh hồi tưởng. Đó không chỉ là tiền, đó là sự công nhận, là phẩm giá, là đồng lương thực sự đầu tiên anh nhận được sau 7 năm ròng rã lăn lộn nơi chợ đời. Tốt nghiệp năm 2002, khắc ghi lời dặn của người thầy Jimmy Phạm. Muốn đi xa, phải trải nghiệm nhiều. Quang đặt mục tiêu làm việc 6 tháng ở mỗi nơi. Anh kinh qua những môi trường đẳng cấp nhất, từ Press Club sang khách sạn Metropole huyền thoại, và chỉ 1 năm sau đã trở thành trợ lý tổng quản lý khối ẩm thực tại khách sạn 5 sao Sheraton. Sau hơn 2 năm làm thuê, kinh nghiệm đã đủ đầy, Quang quyết định ra khơi. Anh cùng 2 người bạn vào Mũi Né khởi nghiệp, một quán pub dựng nên từ tre nứa, xi măng, mang phong cách thổ dân Hawaii phóng khoáng đã ra đời như thế. Với kinh nghiệm làm việc tại các quầy bar quốc tế, Quang thấu hiểu khẩu vị của du khách Đức và Nga, những vị khách chủ yếu ở Mũi Né lúc bấy giờ. Thay vì thứ nhạc vũ trường sập sình, anh chọn rock, pop, hip hop, thứ âm nhạc hoàn hảo để nhâm nhi một ly cốc thai. Chỉ sau 2 tháng, quán của họ đã trở thành điểm đến nóng nhất Mũi Né. Thừa thắng xông lên, năm 2007, anh trở về Hà Nội, mở quán bar ngay tại phố cổ. Từ đó, đế chế của anh dần hình thành và mở rộng ra khắp các tỉnh thành du lịch, với một tinh thần xuyên suốt, tạo ra những sân chơi lành mạnh và giải trí âm nhạc đích thực. Khi đại dịch Covid-19 ập đến, toàn bộ hệ thống của anh chao đảo, nhưng người đàn ông đã được tôi luyện trong nghịch cảnh, không gục ngã. Anh nói, tôi lại đi học. Ở tuổi ngoài 40, anh tìm tòi những chiến lược kinh doanh mới để thích ứng. Và rồi, guồng quay kinh doanh lại được anh vực dậy mạnh mẽ. Những cơ sở mới tiếp tục mọc lên. Dù bận rộn đến đâu, cậu bé xó chợ năm nào vẫn đều đặn quay về Cô Tô, không phải với tư cách một cựu học viên, mà là một nhà tài trợ, một người anh cả đi truyền lửa cho thế hệ đàn em. Rất nhiều cựu học viên Cô Tô giờ đây đang làm việc trong hệ thống của anh, và nhiều người trong số họ đã thành công nhờ sự dìu dắt của người đàn anh từng trải. Nhắc về Quang, anh Jimmy Phạm không giấu được sự xúc động. Những sinh kế mà Quang đã tạo ra, những gia đình mà em đã hỗ trợ và những tương lai mà em đã định hình, tất cả là minh chứng mạnh mẽ cho một cuộc đời lấy sự chính trực, lòng trắc ẩn và mục đích làm nền tảng. Còn với anh Quang, khi được hỏi về bí quyết thành công, anh chỉ mỉm cười. Tất cả được gói gọn trong 2 chữ: chịu khó và nhẫn nhịn. Chính 7 năm ở xó chợ đã dạy tôi sự kiên cường, và nó cho tôi một cái phanh đủ nhạy để giữ thăng bằng cho cuộc sống. Hành trình từ cậu bé nơi góc chợ đến ông chủ lớn không phải là một câu chuyện cổ tích. Đó là bản hùng ca về ý chí, được viết nên bởi những giọt mồ hôi, nước mắt, và trên hết là bởi một nụ cười không bao giờ tắt. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Chúng tôi rất muốn biết quan điểm và đánh giá cao sự đóng góp của bạn. Hãy để lại ý kiến của bạn ở dưới phần bình luận. Nếu thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ tới nhiều người khác để cùng tham khảo. Và nhớ đăng ký kênh, bật chuông thông báo để đón xem các video tiếp theo. Cuối cùng, xin chân thành cảm ơn bạn đã theo dõi hết video này.